Chào mừng các bạn trở lại với kênh. Với 10 năm kinh nghiệm bình luận bóng đá trên không gian số, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau phân tích một huấn luyện viên đã tạo ra sự thay đổi chóng mặt tại Chelsea ngay khi vừa đặt chân đến, Thomas Tuchel. Tháng 1 năm 2021, Thomas Tuchel tiếp quản chiếc ghế nóng từ Frank Lampard và ngay lập tức, phong độ của Chelsea đã lên đồng. Trong 7 trận cuối cùng dưới thời Lampard, đội chỉ thắng 3 và thua 3 còn 7 trận đầu tiên của Tuchel. Thắng tới 5 và không hề biết mùi thất bại. Điều thú vị là, số bàn thua trung bình mỗi trận ở Premier League của Chelsea đã giảm từ 1.27 dưới thời Lampard xuống chỉ còn 0.3 dưới thời Tuchel. Tuy nhiên, số bàn thắng trung bình cũng giảm từ 1.83 xuống 1.33 dù vậy, hiệu số bàn thắng bại dưới thời Tuchel lại vượt trội hơn hẳn. Vậy bí quyết chiến thuật của Tuchel là gì? Cùng tôi khám phá ngay bây giờ nhé! Tuchel đã mang đến sự ổn định cho Chelsea. Với những điều chỉnh rất tinh tế, ông gần như loại bỏ hoàn toàn sơ đồ 4 hậu vệ, thay vào đó sử dụng phổ biến hệ thống 3 trung vệ, luân phiên giữa 3-4-3 và 3-4-1. Trong hầu hết các trận đấu, đội hình xuất phát có một số vị trí cố định, chủ yếu là xoay tua ở hai biên. Các cầu thủ như Havertz, Ziyech, Odoi thường xuyên được thử sức ở cánh. Vị trí hậu vệ cánh phải cũng là sự cạnh tranh giữa James và Odoi. Hãy bắt đầu phân tích từ giai đoạn tổ chức tấn công từ tuyến dưới. Dù là sơ đồ nào, cách triển khai của Chelsea dưới thời Tuchel khá tương đồng và mang đậm phong cách kiểm soát bóng. Tỷ lệ kiểm soát bóng của họ chưa bao giờ dưới 58% trong giai đoạn ông cầm quân. Bóng được luân chuyển từ thủ môn, dù là Mendy hay Kepa, họ đều có nhiều lựa chọn chuyền bóng. Các trung vệ giãn rất rộng, tạo không gian cho hai hậu vệ cánh wing back dâng cao tham gia tấn công. Cách bố trí này khiến đối thủ cực kỳ khó chịu. Tại sao ư? Bởi vì Chelsea có tới 6 cầu thủ ở tuyến dưới bao gồm cả thủ môn. Nếu đối thủ pressing tầm cao, họ sẽ để lộ khoảng trống mênh mông phía sau lưng. Do đó, Chelsea dễ dàng tận dụng lợi thế về quân số để luân chuyển bóng lên tuyến giữa một cách suôn sẻ. Tuyến dưới của Chelsea thường có cấu trúc 3 trung vệ và 2 tiền vệ trụ 3-2, tạo ra nhiều đường chuyền hướng lên phía trước nếu đối thủ chỉ pressing bằng một tiền đạo. Vai trò của Azpilicueta và Ryger cực kỳ quan trọng. Cả hai đều có khả năng dẫn bóng vượt qua tuyến phòng ngự đầu tiên để đưa bóng lên giữa sân, mở ra thêm góc chuyền cho đồng đội nếu đối thủ pressing bằng 3 tiền đạo. Đặc biệt khi Chelsea dùng 3-4-3, họ sẽ tổ chức tấn công qua hai biên. Điều này có thể thực hiện bằng cách wing back lùi sau nhận bóng, đồng thời các tiền đạo cánh bó vào trong di chuyển ra ngoài, chiếm lấy vị trí của hậu vệ biên đối phương, hoặc ngược lại, các tiền đạo cánh lùi về khu vực giữa sân ở biên, hoán đổi vị trí với wing back. Cặp tiền vệ trụ Jorginho và Kovac là linh hồn trong chiến thuật của Tuchel. Cả hai đều sở hữu khả năng kiểm soát bóng siêu hạng, là điểm tựa chuyền bóng vững chắc dưới áp lực đối thủ và thường xuyên thực hiện những pha phối hợp ngắn trong không gian hẹp để thoát pressing. Jorginho thường đứng thấp hơn, đóng vai trò nhạc trưởng, điều phối bóng và kết nối các tuyến, còn Kovac được trao nhiều trọng trách và sự tự do để dâng cao hơn khi đối thủ pressing 1-1 với cặp tiền vệ trụ. Kovac tận dụng kỹ năng đi bóng cá nhân để vượt qua người theo kèm, tạo lợi thế quân. Chelsea ở vị trí cao hơn khi Mount vào sân từ ghế dự bị, anh cũng có thể lùi sâu để tạo lợi thế 3-2 ở trung tuyến. Mount làm rất tốt điều này, có khả năng nhận bóng và ngay lập tức chuyền lên, tạo cơ hội cho đồng đội và tiền đạo di chuyển phía trên. Đôi khi, Chelsea tạo ra khoảng trống bằng cách tập trung đông người về một cánh ovelo. Do hai tiền vệ trụ thường bị kèm chặt, họ có thể di chuyển đồng thời về một phía, thường là cánh trái. Khi đội hình đối phương bị kéo lệch sang cánh này, Mount sẽ tận dụng không gian trống ở trung tuyến để lùi về nhận bóng, đồng thời wing back ở cánh đối diện sẽ nhanh chóng băng lên phía trước để nhận bóng. Đôi khi Azpilicueta cũng dâng cao chồng cánh khi Mount tiến lên tuyến trên, anh có nhiều lựa chọn chuyền bóng ở hai bên sườn. Ở một số thời điểm, các tiền đạo cánh cũng lùi sâu ngang hàng với tuyến giữa, khiến đội hình ở khu vực này trông giống một cấu trúc hình hộp. Khi đó, nếu tiền vệ đối phương dâng lên pressing, cặp tiền vệ trụ, tiền vệ trung tâm và tiền đạo cánh của Chelsea sẽ có thêm không gian. Nếu đối thủ lùi sâu phòng ngự, Jorginho và Kovac sẽ có thêm không gian để tổ chức tấn công. Khi bóng được đẩy lên khu vực cao hơn, Tuchel khai thác triệt để sự ăn ý giữa các cầu thủ chạy cánh và wing back. Đặc biệt ở cánh trái, Marco Alonso là một trong những wing back xuất sắc nhất thế giới thời điểm đó. Một phần nhờ khả năng di chuyển thông minh của Timo Werner, không còn cố gắng di chuyển xuyên qua hàng phòng ngự để nhận bóng, mà thường lùi sâu để phối hợp. Điều này kéo theo hậu vệ biên đối phương theo kèm, tạo cơ hội cho Werner nhận bóng và tìm Alonso đang nhanh chóng băng lên. Tuy phổ biến hơn là Werner lùi về tạo khoảng trống cho Alonso dâng cao nhận bóng và thực hiện quả tạt. Đáng chú ý, khi nhận bóng ở những vị trí sâu hơn này, Werner thường ưu tiên bám biên và tạt bóng hơn là đi bóng cắt vào trong để dứt điểm. Điều này giải thích vì sao anh không có nhiều cú sút ở cánh phải. Cấu trúc tấn công của Chelsea thường tạo ra lợi thế 5-4, khiến hàng phòng ngự đối phương dễ bộc lộ sơ hở nếu hậu vệ biên đối phương dâng lên phòng ngự. Mount thường xuất hiện ở hành cánh phải để nhận bóng. Một khi hậu vệ biên đối phương áp sát Mount, anh sẽ chuyền bóng cho wing back đang ở vị trí thuận lợi để tạt bóng trong sơ đồ 3-4-1-2. Azpilicueta cần dâng cao hơn để tạo chiều rộng đội hình. Các tiền đạo cánh bó vào trong và Mount vẫn có không gian di chuyển tốt. Một trong số họ thường lùi sâu, tạo khoảng trống cho Mount tấn công khoảng trống phía sau hàng thủ để dứt điểm hoặc tạt bóng. Bây giờ, hãy nói về hệ thống phòng ngự của Tuchel tại Chelsea. Khi phòng ngự áp dụng chiến thuật pressing tầm cao, bắt đầu từ tuyến tiền đạo. Nếu đối thủ dùng hai trung vệ để triển khai bóng, Abraham và Werner có thể theo kèm một chọi một. Mount đứng thấp hơn để cắt đường chuyền từ trung vệ cho tiền vệ trụ đối phương. Điều này buộc đối thủ phải chuyền bóng ra biên ngay lập tức. Wing back sẽ lao lên pressing. Điều này hiệu quả nhờ hệ thống 3 trung vệ, vì họ có thể nhanh chóng chuyển sang 4 hậu vệ để đảm bảo cầu thủ biên đối phương không thể dâng lên.
Tương tự, khi đối thủ dùng 3 trung vệ để triển khai bóng, Mount có thể dâng lên tuyến đầu để kèm người với 3 trung vệ đối phương. Jorginho và Kovacic cũng dâng lên theo. Tuy nhiên, chiến thuật pressing này có thể bị phá giải, đặc biệt ở khu vực giữa sân, vì Chelsea chỉ có 2 tiền vệ trụ. Khi đối thủ dùng cấu trúc tấn công này, khiến tuyến giữa có vẻ mỏng manh. Trong tình huống đó, Chelsea thường lùi sâu về phòng ngự với cấu trúc 5-4-1 chặt chẽ hơn các tiền đạo cánh bó vào trong để ngăn đối thủ. Tạo lợi thế quân số ở biên bằng cách này, họ làm chậm nhịp độ tấn công của đối phương, khiến đối thủ rất khó tạo cơ hội. Kết hợp với hệ thống 3 trung vệ, họ kiểm soát rất tốt khu vực trung tâm vòng cấm. Vậy, bạn nghĩ sao về phong cách chiến thuật của Thomas Tuchel tại Chelsea? Điểm mạnh và điểm yếu đáng chú ý nhất, để lại bình luận của bạn ở phía dưới nhé.